Xin chào anh em. Hôm nay mình lại tiếp tục phần 2 này để nói về cách để chúng ta rò mạch và chúng ta hiểu được cái kích điện tử. Làm sao nó hoạt động như thế nào và cái kích IGBT này nó hoạt động ra sao để chúng ta còn có thể bố ơi vào ăn cơm. Ấy đi rồi bố lên. Dòng IGBT thì nó như thế nào để chúng ta có thể làm được một con kích hoàn chỉnh. Thì hôm nọ mình đã nói đến là cách để anh em nhận biết linh kiện và anh em phải search làm sao giả dụ con tụ này nó nằm ở đây, vị trí này nó có chức năng gì ở đầu ra, và nó nằm ở vị trí đầu vào này nó có chức năng gì. Thì con tụ ở đầu vào này nó gọi là con tụ lọc nguồn, thì anh em phải biết được là tra cái mạch của nó là bắt đầu từ đâu, thì anh em mới phân biệt được nó là tụ lọc nguồn hay là tụ đầu ra. Thì bắt đầu từ đâu? Bắt đầu từ đây là bắt đầu dây vào, đúng không? Thì anh em sẽ nhìn theo cái mạch của nó. Ở đây mình đã hàn mất rồi cho nên là mình đây. Đây là một con bo mạch mới. Thì bắt đầu từ đây của nó, chỗ này nó có ký hiệu là con tụ đây, đúng không anh em? Đấy. Ở đây là con tụ. Thì bắt đầu từ đây nó là đường vào 12V âm. Đấy, anh em nhìn ở đây. Từ 12V âm vào thì đây nó là con tụ. Thì con tụ này của nó sẽ là tụ lọc nguồn. Chân của nó bắt đầu ăn từ đường 12V ra. Đây anh em nhìn ở đây, nó kéo theo ở đây nó là MOSFET chống chập. Thì là bắt đầu kéo từ đây xuống. Thì nó ở đây. Thì con tụ lọc nguồn này nó sẽ là tụ lọc nguồn. Con tụ ở vị trí này nó là tụ lọc nguồn. Vậy ở đây cũng có con tụ. Vậy tụ nó ở đây nó để làm gì? Thì tụ ở đây bắt đầu từ đây nó chạy xuống đây và nó đi qua cục biến áp xung, và từ cục biến áp xung cái mạch của nó vẽ từ cục biến áp xung thì nó sẽ đi vào nào là dao động, rồi là nào là phét mo phét, rồi là nó đi đủ thể loại đến IRC, rồi là nó đi đến tụ 5V các kiểu, xong rồi nó đi qua diode cầu các kiểu, rồi là bắt đầu nó viết ra được đến con tụ này. Thì con tụ này nó là tụ gì? Nó sẽ là tụ cao áp và tụ đi ra. Con tụ này bắt đầu nó sẽ là đi ra đến vợt đó. Thì nếu như mà anh em làm một con kích nhá, mà anh em bắt đầu làm thì như video trước mình đã nói rồi, anh em mới làm mà anh em nắp ghép thì cái kinh nghiệm để mà dành cho anh em mới, anh em cũ thì mình không nói, cứ nắp hết lên rồi. Nhưng mà cái kinh nghiệm để dành cho anh em mới thì một là anh em có thể là làm nắp ghép xong, chưa kéo tải chưa làm gì thì anh em thử đo hết các chân cao áp cho mình từ biến áp xung ra đã, rồi là anh em hãng làm đến các bước tiếp theo. Và cái quan trọng nhất, sơ đẳng nhất để mà ấy thì anh em phải biết một tí về điện. Thứ hai nữa, anh em chưa biết gì anh em lên Google, anh em search hộ mình những linh kiện này nó có chức năng gì đó. Và cái củ này thì là cuốn bao nhiêu là đủ. Giả dụ như E42 thì cuốn bao nhiêu vòng, và E55 cuốn bao nhiêu vòng, E49 cuốn bao nhiêu vòng. Anh em biết đo thì anh em đo chia, còn anh em không biết đo thì anh em phải search lên Google và anh em phải theo học các thứ, chứ không cái gì anh em học mà anh em không học mà anh em biết cả. Phải học thì mới biết được. Quan trọng nhất ở trong một cái kích đó là cái gì? Linh kiện nhỏ, là những con trở này anh em phải đi chuẩn cho mình. Thường thì là sẽ dùng trở 10k hoặc 22r đó, hoặc là 10r tùy. Còn ở đây diode thì nó có chức năng gì? Diode anh em biết là diode gì chưa? Những con diode hơ 508 hoặc là hơ 417 đó, thì anh em phải biết nó là có chức năng gì và nó nằm ở đây thì nó vị trí nào. Dương ra dương, âm ra âm thì nó phải quay vào, thì anh em phải tra anh em biết. Con diode nó chịu trách nhiệm là tích kích cầu nó khác, và diode chuyển sang MOSFET nó khác, nối cầu nó khác đó. Thì cái đấy thì anh em phải học, chứ còn video nó ngắn mình không thể nói hết được, mình chỉ nói ngắn gọn thôi cho anh em. Và cái thứ hai là anh em chú ý nhá, cùng một con diode này đây, anh em nhìn ở đây, anh em đừng có mà cái làm sao mà mình bảo anh em phải tra mạch và đi lên trên Google để xem cái thông số và cái cách hoạt động của nó. Thì anh em nhìn ở đây, trong cái diode này
nó có 8 con tất cả đó, nhưng mà tại sao mình lại đấu 4 con quay đầu và 4 con quay lại ngược lại, mà trong khi đó nó đánh dấu là cùng một đầu dương thẳng tắp, âm thẳng tắp đó. Thì bởi vì sao? Bởi vì cái chân của nó, anh em nhìn ở đây này, anh em nhìn ở đây cái chân của nó nhé, 4 con thì là nó chịu trách nhiệm đi vào âm, còn 4 con chịu trách nhiệm đi vào dương. Nếu như anh em để xoay đầu hết thì nó sẽ là sai, sai hoàn toàn luôn, chứ không phải là đúng đó. Thì anh em đừng nên theo cái mạch, cái bảng mạch ở bên trên là nó chỉ một số phần là nó đúng theo thôi, còn một số phần nó sẽ là sai khi anh em ráp. Là cái lý do làm sao mà nó không chạy là ở cái đó. Thì đấy, đấy là cái đầu tiên. Và cái thứ hai là ở trên cái, ở trên một cái này nhá, mình sẽ rút hai cái quạt này ra cho anh em xem này. Hai cái quạt này ra. Đấy, bây giờ mình sẽ rút hai quạt này ra, mình đặt nó song song cái chiều như thế này. Đây, anh em có thấy cái sự khác biệt nó ở đâu không? Bây giờ mình rút ra như này thì anh em có đều song song, đều cái ngàm này, anh em có nhìn thấy sự khác biệt ở đâu không? Nếu như mà anh em mà chưa nhìn thấy sự khác biệt ở đâu ấy thì có nghĩa là anh em chưa biết. Là bởi vì làm sao? Trong một cái, đây nó là sự khác biệt của nó đây này, mình chỉ lại rồi để mình giải thích. Dương, hai cái dương mình đã tháo ra và mình quay hai dương vào nhau và hai âm ra ngoài. Đó. Đấy nhá. Một cái anh em nhìn ở trên cái bo mạch đây này. Không biết anh em nhìn có rõ không chứ. Đấy. Cái chỗ đầu rách của quạt đây nhá. Cùng một chiều đúng không? Trên ký hiệu của bo mạch thì nó cũng là cùng một chiều. Đấy, nhưng mà nếu như mà anh em làm xong nhá, mình đã có từng cái này, bởi vì sao mình nói là bởi vì có bạn là đã nhắn tin hỏi mình bảo tại sao cái quạt em cắm vào một bên lên một bên không lên mà chạy nó nóng. Đó, sau đó lại tiếp tục có một bạn nữa thì lại hỏi mình là anh ơi, sau rút cái quạt của em mà em đấu đúng theo cái ở trên bo mạch, nhưng em nhắn tin hỏi người ta không nói, mà cái quạt của em nó đấu vào nó lại không chạy đều hai chiếc mà nó chỉ chạy có một chiếc. Còn em muốn auto thì làm sao? Auto thì làm sao? Nó sẽ có một con, nó sẽ có một con ấy ở đây, một con diode nằm ở chỗ này. Anh em kéo từ đầu nguồn sang bên này thì nó sẽ chạy auto. Còn nếu như anh em không kéo thì là nó sẽ không auto đó. Còn mình nói về cái vấn đề mà cái bạn kia bạn ấy bảo là hai cái quạt đấu đúng ở trên bo main theo ký hiệu của bo main, đâu diode cũng không đấu ngược chiều, nhưng tại sao nó lại không chạy? Thì tại sao nó lại không chạy thì cái lý do là ở chỗ này. Đây các bạn nhìn đây, mình đã nôi cái đầu quạt ra để mình nôi đầu quạt để mình thay dây ra. Đó, thì là khi mình cắm thì hai cái dương nó sẽ nằm về với dây dương đây. Bởi vì làm sao? Bởi vì là nó trên bo main thì nó im theo khung hình. Còn cái chuyện là ngược xuôi đó là cái chuyện của nó là bình thường. Anh em không thể theo nó được. Mà anh em phải biết được là ở đây nó có một con diode nha anh em nhá, hai chiều của nó đều là diode. Đánh dấu trên bo main thì nó là chuẩn luôn là kéo ra, nhưng mà khi mà anh em hàn chân quạt nó có rách thì là anh em phải chú ý đến là cái đầu dương, dây dương của cái quạt này thì nó phải là vào với lại kết nối với đầu dương của cái dây vào bình. Và bên này cũng vậy, nếu như mà thấy không đúng thì anh em phải đổi ngược lại chân. Cái thứ hai là cái tình trạng này là rất nhiều anh em là gặp phải này, đó là cái khi đấu máy IGBT anh em không câu dây từ đây sang bên này, cho nên anh em làm nó lên nó chạy ok, nhưng mà thấy đầu ra vợt nó có mấy vô thôi, chứ nó không được lên đến mấy trăm V hay là mấy chục V hay là ấy. Đó, một cái rất đơn giản. Cái thứ ba nữa là cái chỗ đấu câu này nhiều anh em là đấu nhầm, bởi vì không rò mạch. Rò mạch ở đây, chân ở đây nó có cái gì đâu, anh em lại câu từ đây sang đây bằng không à? Không có cái gì. Anh em phải rò xem là cái dây thứ cấp của mình ăn ở đâu. Dây thứ cấp nếu anh em cuốn ở đây và ở đây thì anh em phải đấu câu từ đây sang đây. Đấu từ đây sang đây là náo, không đúng, không chuẩn. Hoặc là anh em đấu lại đấu từ đây vào đây cũng được, ok, nhưng mà nó lại không được cái điện ra đúng chuẩn ở đây. Đấy, thì nó chẳng khác gì anh em đấu từ đây ra đây cả.
anh em bắt buộc phải đấu từ đây xuống đây hoặc từ đây ra đây, nó mới là đúng chuẩn của nó. Chứ anh em, nhiều anh em thì lại còn đấu ở đây xong bắt đầu ở cái chỗ này mình vít đi rồi thì lại đấu từ đây câu vào đây. Đấy, nó là một cái nó rất là oái oăm, bởi vì anh em cứ nhìn theo cái mạch nó vẽ ở đây, vậy cho nên là nó sai ở chỗ đấy. Và thứ hai nữa là ở những cái điểm đây này, anh em chú ý, nó chỉ có một cái tí nhỏ nó kéo đến đây thôi, anh em phải hàn làm sao đừng cho nó chập vào nhau đây này. Nó chỉ cần chập vào nhau một tí là cái kích của anh em nó cũng sẽ không chạy nữa. Đấy, thứ hai là những cái chỗ nào mà nó là điểm tiếp xúc dao nó kéo nhiều, kéo cực kỳ nhiều, khi nó cần đến tải cao thì anh em mình nhớ có nói ở kia rồi, nhưng mà anh em nhớ là phải hàn chắc chắn cho mình đấy. Và thứ hai nữa mà để mình muốn lưu ý đến anh em nha, những cái con sò đây này, mình nói cực kỳ là kỹ luôn đấy. Cái mạch này này, anh em nhớ khi khoan nỗ xong là phải bỏ ra mài nhẵn nhụi, làm sao con sò, con phép này này anh em phải ép chặt được vào với lại cái này, nó không được hở, thì cái điểm tiếp xúc của nó truyền nhiệt, tản nhiệt đi nó với là tốt. Còn nó không ép sát được nhá, tôi đảm bảo với anh em đánh nóng cháy phép luôn. Đấy, cái đơn giản nhất và cái ấy nhất để cho anh em xử lý. Thứ hai là anh em làm những con tụ như thế này, anh em phải dán keo kéo, bởi vì những con tụ to nó hay có độ lung lay, anh em mà không dán keo kéo cố định chắc chắn vào hàn đằng sau nhá, anh em đi đánh một thời gian hoặc nhảy qua gì cái nó bật, nó gãy, nó tung bật cái nắp tụ ra, hoặc bật cái mối hàn hoặc đồng ná này, này. Cái này nó chỉ là đồng ná thôi, tùy theo bo mạch người ta đặt, có loại thì là người ta đặt sẽ là bo ngon đồng dày dạng in mấy lớp, nhưng có loại người ta chỉ một lớp, nó chỉ cần bật một cái thôi, anh em không hàn chắc là vứt, không biết về không biết tìm ở đâu hỏng, mà trong khi đó em nhảy qua mỗi cái mương mà tại sao cái kích của em chết. Đấy, mình gặp rồi đấy chứ không phải bình thường đâu, đeo cái kích lên trên vai mà nhảy qua mỗi cái mương về kích năng đùng ra chết. Bấm có nhưng mà điện không ra. Đó, nó lại rất là những cái nó đơn giản nhất nhưng mà anh em tưởng chừng như là nó dễ nhất, nhưng nó lại là những cái mà nó phải là chú tâm nhất. Khi mình chú tâm từ những cái nhỏ thì mình mới làm được cái lớn. Đấy, tiếp đến là cái chỗ cuộn cảm này thì anh em chú ý nhé. Cái chỗ cuộn cảm đây mình sơ lên vậy thì anh em chú ý. Cuộn cảm thì nó rất đơn giản thôi, nó chỉ có một đầu ra và một đầu vào. Thì đầu ra của nó bắt đầu từ đâu? Đầu ra của nó thì bắt đầu từ chạy từ chân của con IGBT, thì nó sẽ vòng hết một cái chân đây, anh em có thể hàn kín đây cũng được hoặc chấm từng mối hàn được, thì nó sẽ vòng như thế này. Và đầu ra của nó là ở đâu? Đầu ra của nó là đầu ra dây vợt. Thì anh em chú ý một cái chú ý mình chỉ ở đây này, cái cuộn cảm của nó thì nó sẽ làm từ đây xiên sang đây luôn, nó đều nhau mà. Một là anh em bẻ chân đi, còn không bẻ chân đi thì nhớ là hàn cái dây khi anh em cuốn cuộn cảm ấy thì chỉ được cuốn từ đây sang đến đây thôi. Đấy, còn tùy theo bo mạch anh em nhé. Giả dụ cái bo mạch của anh em nó làm vòng hết như này thì anh em hẵng cuốn hết như này, còn nó chỉ hai cái chân ở đây đồng tiếp xúc ở đây thì anh em cuốn hai chân thôi nhá, chứ anh em đừng có chơi một phát như mình là bỏ cuốn hết một phát này là sai đấy, không đúng đâu. Đấy, thì ở đây nó vòng từ đây đến đây thì anh em chỉ cuốn từ đây thôi, còn bỏ chân này ra, chứ anh em mà cuốn một phát đồng vào đây quằm sang đây nữa là anh em sai lốt, chập luôn đấy. Đấy là cái nguyên tắc. Thôi còn bây giờ mình đi ăn cơm đã, con gọi lâu lắm rồi, mai mình chia sẻ tiếp. Cái gì thì cái anh em trước khi làm cứ phải học đầu cuối tử tế thì anh em hẵng làm, còn không là chỉ có mất tiền thôi. Người ta gọi là nộp học phí đấy, mà nộp nhiều hay ít thì tùy vào độ máu của anh em. Chào anh em nhé, hẹn anh em video sau, nếu hay thì like ủng hộ mình để mình có động lực mình chia sẻ với anh em những cái gì chân thật nhất và những cái gì mình đã trải qua và những cái gì mình đã nộp học phí. Đấy thì mình sẽ chia sẻ cho anh em để anh em học hỏi. Còn nếu như mà anh em cảm thấy mà không cần những cái gì mà mình chia sẻ thì anh em cứ comment bên dưới, mình sẽ chia sẻ hết cho anh em nếu mình biết. Thôi nhá, chào anh em.